Ở cuối tập 133, sau khi giao chiến một trận ác liệt lấy mạng mấy tên thần hỏa cảnh, Thạch Hạo đã liền lấy thịt hung cầm nướng lên cho Vân Hy ăn. Thời gian trôi qua, đến khi bình minh ló dạng, bóng dáng của hai người xuất hiện giữa sa mạc. Lúc này, dẫn theo Vân Hy, cả hai tiến về phương xa. Thế nhưng đang đi, cước bộ của Thạch Hạo đột nhiên dừng lại, anh ấy cảm nhận được ở phía sau dường như có người xuất hiện. Hướng ánh nhìn về phía xa, Thạch Hạo nhìn thấy ở trước mắt của mình một đám hung cầm cùng đông đảo cường giả đang tới gần. Ở trên lưng đám hung cầm kia có hai bóng người, một tên ngồi xếp bằng trông dáng vẻ tràn đầy sát khí, còn một tên mang theo ánh mắt đầy lạnh lẽo. Cảm thấy tình hình không ổn, bàn chân dậm mạnh xuống mặt đất, phù văn khai mở, Thạch Hạo liền hóa thành cơn lốc kéo theo Vân Hy thuần di về phía xa. Vừa đi, Vân Hy vừa nói cho Thạch Hạo biết hai tên này đến từ chiến tộc, một tộc vô cùng mạnh mẽ ở tại thượng giới này. Nghe vậy, Thạch Hạo có cảm giác bất an vô cùng, bởi vậy anh ấy nhanh chóng kéo theo Vân Hy thuần di thoát khỏi nơi này. Thế nhưng ở trên không trung, cái tên cưỡi trên mình một con hung cầm đã sớm phát hiện ra Vân Hy cùng Thạch Hạo đang chạy trốn. Bởi vậy, thanh âm hắn ta đã liềm vang lên nói: "Rốt cuộc cũng tìm thấy rồi, chiến tộc các ngươi sớm có ngày gặp họa thôi. Chuyện tương lai ai mà đoán trước được. Ngươi đã dung hợp với thiên mệnh thạch rồi, chi bằng gả vào chiến tộc ta. Nằm mơ, bắt bọn họ lại." Nương theo tiếng quát của gã nam nhân tóc đỏ, người đi cùng hắn là một tên bịt mắt đã ngay lập tức động thủ. Nhất thời, bàn tay huyễn hóa, một luồng sát khí kéo theo huyết vụ đã liền bạo phát, biến nơi đây trở thành màu đỏ rực. Thấy vậy, Thạch Hạo liền đưa Vân Hy tới chỗ an toàn. Sau đó, anh ấy cũng liền động thân. Nhất thời, phù văn trên người cũng tỏa sáng. Chỉ trong tích tắc, Thạch Hạo đã lao về phía tên kia và cùng hắn ta giao thủ rất kịch liệt. Nhất thời, một cuộc quyết chiến cũng liền bạo phát. Lấy tốc độ kinh khủng, tên bịt mắt kia cùng Thạch Hạo liên tục va chạm giữa không trung, mỗi lần hai người đánh tới, kinh khí lại tung bay tứ tán. Và rốt cuộc, sau một hồi chiến đấu, tên bịt mắt kia cũng bị Thạch Hạo đánh cho thương nặng. Thế nhưng ở phía xa, một tên khác đã lao tới. Nhất thời, một luồng ánh sáng màu xanh trên người cô ta đã liền tỏa ra, sau đó phóng thẳng về phía trước. Thế vậy, Thạch Hạo cũng liền tránh né. Sau đó, anh ấy liền lao về phía trước tiếp cận nữ nhân kia. Đến khi tới gần, Thạch Hạo tăng tốc, sau đó bóp trúng người của cô ta. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã cầm chặt thân thể kia và đập mạnh xuống đất, làm một vụ nổ ầm ầm bạo phát, luồng ánh sáng vàng tỏa ra khắp nơi này. Cứ thế một vị nữ nhân của chiến tộc bỏ mạng. Thế nhưng trên người cô ta đột nhiên lại rơi ra một vật gì đó, bởi vậy Thạch Hạo đã liền nhanh tay đoạt nó. Sau đó hướng về phía Vân Hy, Thạch Hạo cũng liền hỏi nàng về công dụng của kim bồ quả. Thế nhưng đang trong lúc hai người nói chuyện, nơi đây đột nhiên biến đổi. Nhất thời từng vết rạn nứt xuất hiện, ở giữa không trung hai hư ảnh khổng lồ đột nhiên hiện ra. Chứng kiến chuyện này, Thạch Hạo cùng Vân Hy ánh mắt vô cùng kinh ngạc. Theo Vân Hy, người màu tím kia chính là lão thiên nhân của thiên nhân tộc, còn màu vàng đó chính là chiến đế của chiến tộc. Có vẻ như những nhân vật này đã thức tỉnh. Nghe vậy, Thạch Hạo cũng cảm thấy kinh hãi. Còn hai vị lão nhân ở giữa không trung, thanh âm của hai người không ngừng vang vọng, làm thiên địa cũng phải run rẩy. Cuối cùng, vì không để sinh linh nơi này bị sát hại, hai người đã hẹn nhau ở thiên ngoại để quyết chiến và rời đi. Tuy nhiên, sau khi hai hư ảnh biến mất, những vị thiên thần của hai tộc thiên nhân và chiến tộc đột nhiên phát sinh đại chiến. Bởi vậy, ở trong bình nguyên màu máu kia, Thạch Hạo cùng Vân Hy cũng bị cuốn vào trong đó. Cũng vì chuyện này, Vân Hy gặp phải nguy hiểm. Từ trên không trung, một luồng ánh sáng xanh đã bao phủ lấy cơ thể nàng và hút nàng lên không trung. Thấy thế, Thạch Hạo đã liền phóng theo. Chỉ trong tích tắc, nắm chặt bàn tay nhỏ nhắn của Vân Hy, Thạch Hạo đã liền kéo nàng lại thoát khỏi luồng ánh sáng kia. Thế nhưng từ trên không trung, công kích của đám người chiến tộc đã liền phóng xuống. Bởi vậy, Thạch Hạo lập tức nắm tay Vân Hy, kéo nàng chạy đi. Sau đó, khi thoát khỏi nguy hiểm, cả hai đã liền quay ngược lại cùng đối phương giao chiến. Trên tay Vân Hy, bảo kính tỏa ra ánh sáng kỳ bí, đã liền phóng xuống đóng băng đám binh lính ở phía dưới lại. Còn Thạch Hạo, thân thể như tia chớp, cầm chiến kích trong tay, anh ấy liền cùng người của chiến tộc giao chiến vô cùng ác liệt. Giữa không trung, chiến kích liên tục chém ra, Thạch Hạo lúc này như một vị đại ma thần, liên tục lao tới đối phương công kích. Mỗi đòn đánh ra, thiên địa cũng phải run rẩy kịch liệt. Cuối cùng, cái tên người của chiến tộc kia tức giận. Giữa không trung, một hư ảnh khổng lồ với 8 cánh tay tỏa ra một màu vàng rực đã ngay lập tức được hắn ta huyễn hóa. Sau đó, hư ảnh đó liền đánh tới người Thạch Hạo. Thế vậy, Thạch Hạo cũng liền né tránh, thân thể cũng liền lao đi. Hư không lúc này run rẩy kịch liệt, từng đòn kinh khủng cứ thế đập về phía Thạch Hạo, bởi vậy nó đã khiến Thạch Hạo bị thương. Lúc này, Thạch Hạo vô cùng tức giận, hai cánh sau lưng mang theo lôi địa khai mở, chiến kích chém nát hư không, Thạch Hạo liền lao thẳng về phía hư ảnh kia cùng đối thủ va chạm. Đến đây thì hết tập 134 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.